Tuần rồi thì mình có đọc một bài báo trên Zing về chủ đề cam dày ở Bitexco. Và sau khi lướt đến phần bình luận thì mình phát hiện ra là đa phần những bình luận ở trong bài viết này đều có thái độ chỉ trích giới trẻ. Chẳng hạn như là Toàn là bọn tào lao, rảnh rỗi quá đi xếp hàng trước cửa hàng nhà người ta 10 ngày. Đúng là tụi trẻ bây giờ lãng phí thời gian quá. Bó tay, con tôi mà ngủ ngoài đường như thế này á là tôi cho nó một gói cơm bồn, xách quần áo, vali đi khỏi nhà luôn. Cái bọn này rảnh nhờ, có làm vậy cho cha mẹ được không? Ăn ngủ ở đây chắc toàn là bọn mồ côi cha mẹ không à. không biết các bạn thấy như thế nào, nhưng mà khi mà mình đọc được bình luận của những bài viết ấy, mình cảm thấy tức mà mình đứng lên luôn á. Chứ bình thường nếu mà mình quay clip mình toàn ngồi không à. Mình không biết là mấy bạn camper ở bài báo trên đã làm gì sai mà lại khiến cho mọi người khẩu nghiệp đến vậy. Nếu bạn nào chưa biết thuật ngữ cam hay camping là gì thì đây là một từ tiếng Anh và được dịch ra tiếng Việt thì có nghĩa là cắm trại. Theo Wikipedia, cắm trại là một hoạt động vui chơi giải trí ở ngoài trời và trong đó những người tham gia được gọi là những người cắm trại. Mục đích của việc cắm trại là để xa rời ồn ào, xô bồ và văn minh của chốn đô thị và tìm về sự thanh bình, không khí trong lành của thiên nhiên hoang dã. Ê Hiếu, ai mượn mày giải thích vậy? Không cần thì thôi, làm gì căng dịp bro. Sợ tôi quay clip chung với bạn làm xấu hình ảnh của bạn hả? Mà bữa giờ tôi xuất hiện trên clip của bạn hơi bị nhiều rồi đó, mà chả được trả cát xê đồng nào á. Bạn mà không xóa cái clip đó hả là tôi mét má. Phải clip. Quay lại vấn đề khác với hoạt động cắm trại ở ngoài trời thì cam độ ở đây được hiểu theo nghĩa là cắm trại trước một cửa hàng nào đó với mục đích là để canh me, để mua một món hàng nào đó sớm nhất. Có thể là người mua sẽ sử dụng món đồ đó hoặc cũng có thể là sẽ bán cho người khác với giá cao hơn. Chẳng hạn như là mỗi lần các bạn thấy Apple ra mắt một chiếc Samsung mới, iPhone mới thì các bạn sẽ thấy có rất là nhiều người xếp hàng ở trước cửa hàng để canh me mua nó sớm nhất cho bằng được. Giá của một chiếc iPhone XS ở bên store Mỹ được bán với giá 990 đô, tức là khoảng tầm 23 đến 24 triệu đồng. Nhưng mà khi được về tới Việt Nam và được bán lại thì có giá tầm đến 3 đến 40 triệu đồng vào thời điểm mới ra mắt. Trời ơi, đợi 1-2 năm nữa nó về Việt Nam rồi mua, cần chi phải mua gấp, mắc là đúng rồi. Và cũng tương tự thế, hình thức cam giày, cam quần áo và cam những món đồ thời trang cũng dần xuất hiện. Nhưng khác ở chỗ là thường giày, quần áo và những món đồ thời trang thì được sản xuất rất là có giới hạn, chứ không sản xuất đại trà giống như những chiếc iPhone XS. Mục đích của những hãng thời trang làm thế vì để nâng cao giá trị của món đồ. Đúng rồi, xài đồ mà không đụng hàng thì mới cảm thấy mình thượng đẳng. Thế mới là đẳng cấp, thế mới là chất chơi người dơi. Ê Hiếu, mày làm tao nhức đầu quá à. Vì không phải là một sneakerhead nên ở vlog này mình sẽ không phân tích chuyên sâu về vấn đề giày, giá cả cũng như là việc có đáng để bỏ tiền để mua chúng hay không. Quay lại vấn đề thì bài báo của Zing có viết về việc có những bạn camper đã xếp hàng 10 ngày ở Bitexco để săn một đôi giày có tên là Yeezy 700 của hãng Adidas với giá là 8 triệu đồng, tức là đôi giày này. Và mình thấy là điều này cũng rất là bình thường, vậy mà người lớn khi mà nhìn vào thì có phần hơi là thái quá và đánh giá giới trẻ thế này thế nọ, thế lọ thế chai. Thật sự là không hiểu nổi. Thế không phải là tụi nó rảnh quá hay sao? Sao không lo đi làm kiếm tiền mà lại xếp hàng chỉ để mua giày? Thứ nhất thì camper cũng có thể được xem là một nghề. Các bạn camper chỉ cần bỏ công xếp hàng trong vài ngày và mỗi ngày chỉ cần có mặt để điểm danh 3 lần thì các bạn sẽ có cơ hội được mua giày với giá gốc và các bạn cũng có thể là sẽ bán lại cho người khác với giá cao hơn. Trường hợp trên là đôi Yeezy 700 được cam với giá gốc là 8 triệu và được bán lại với giá là 11-12 triệu. Thứ hai thì đa phần những bạn camper là những bạn trẻ, những bạn học sinh, sinh viên, những bạn chưa tốt nghiệp đại học nên chưa có một công việc ổn định. Nên việc các bạn đi làm camper để kiếm thêm tiền thì mình cảm thấy đó cũng là điều rất là bình thường. Cũng giống như một số bạn sinh viên thì sáng đi học và chiều chạy Grab để kiếm thêm, hoặc là làm một công việc bán thời gian ở những cửa hàng tiện lợi như là Cycle K hoặc là Family Mart. Thì nói chung camper cũng là một công việc để giúp cho các bạn kiếm thêm thu nhập. Thì tại sao chúng ta lại chê trách nhờ? Trong khi đó thì các bạn camper này đâu có làm gì trái với pháp luật như là trộm cắp hay là cướp bóc gì đâu. Nhưng mà tụi nó bán giày mắc quá. Tao gạo hoài mà tụi nó không bán nên tao chửi cho bỏ ghét. Mốt chửi xong rồi tao năn nỉ tụi nó bán lại giá rẻ. Vậy là chú Gato đúng không? Đúng rồi, tao Gato đấy. Mày làm được gì tao nào? Ngón thì nhau vô đây. Gato nè, Gato nè. Nói chung là mình thấy có rất là nhiều thành phần rất là mắc cười.
Ban đầu thì định mua giày từ những bạn camper, nhưng mà sau khi thương lượng giá không được thì bắt đầu quay qua chửi này chửi nọ. Trong khi đó thì người ta cũng phải xếp hàng dưới nắng dưới mưa để có thể mua được một đôi giày. Thì việc bán lại với giá cao hơn thì mình thấy cũng rất là bình thường. Đúng không các bạn? Bạn muốn mua một đôi giày đẹp thì một là bạn phải chịu cực để xếp hàng, còn hai là bạn phải chịu chi, thế thôi. Còn cái thể loại mà... thể loại gì ta? Tiền ít mà đòi hết hàng thơm đúng không? Đúng rồi, thì mơ đi. Nói giỡn thôi chứ ở vlog này mình làm ra thì muốn mọi người có một cái nhìn khác về nghề camper. Bởi vì thật sự đối với mình thì nghề nào miễn là không vi phạm pháp luật thì cũng nên được xem là nghề cao quý và cũng nên được tôn trọng cả. Hết clip rồi, chia sẻ đi mấy cậu ơi.